Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Vì đang là mùa trung thu, nên tuần này Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh mới được tạo hình từ khuôn bánh trung thu. Vỏ bánh thì dai dai mềm mềm, phần nhân thì đậm đà, ăn hoài không ngán. Cô bác, anh chị và các bạn có thể làm cho gia đình của mình ăn sáng, ăn trưa hoặc ăn chiều cũng rất là tiện. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm bánh này, trước tiên mình sẽ lấy 20g nấm đông cô, cho vào tô, thêm một ít nước ấm vào. Mình sẽ ngâm cho đến khi nấm nở mềm. Và nguyên liệu không thể thiếu trong công thức này đó là khoai tây. Hana sử dụng 280g khoai tây sau khi đã gọt vỏ, rửa thật sạch. Mình sẽ đem cắt nhỏ. Khoai tây giúp cho vỏ bánh được mềm dẻo, không quá dai. Người già và trẻ em cũng có thể ăn được. Cho nước vào ngập khoai, bắt lên bếp. Thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối. Mình sẽ nấu cho tới khi khoai tây mềm. Sau khi khoai mềm thì mình sẽ vớt phần khoai ra ngoài, tán nhuyễn. Còn phần nước thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ giữ lại trên bếp cho nóng. Một chút mình nhồi bột. Để dễ dàng tán mịn phần khoai tây thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ làm khi khoai vẫn còn nóng. Mình để nguội thì phần khoai này tán sẽ bị khó hơn. Sau đó mình sẽ cho vào 420g bột khoai tây. Đừng thay thế bằng bột năng, vì bột năng sau khi hấp thì phần bánh bị chảy xệ, không còn hình dạng ban đầu. Hana đã thử rồi. Sau khi trộn đều phần khoai tây và bột, mình sẽ cho từ từ vào 230g nước luộc khoai tây. Nước này vẫn còn nóng ấm. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng sử dụng nước sôi, vì sử dụng nước sôi, phần vỏ bánh sẽ không được sắc nét. Sau khi nhồi bột xong, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ lấy ra một ít bột mình vo viên thử. Nếu viên bột bị nứt thì mình sẽ cho tiếp tục một xíu nước vào, khoảng 10g nước, và mình tiếp tục nhồi lại một lần nữa. Phần bột đạt là sau khi mình nhồi xong, mình lấy một ít mình vo viên mà nó không bị nứt ra. Phần bột này vo thành một khối dẻo mịn, không khô quá cũng không nhão quá. Mình sẽ đậy bột lại và để qua một bên. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị nhân. Phần nhân Hana sử dụng 150g tôm. Sau khi lột vỏ, bỏ chỉ đen và rửa thật là sạch. Mình sẽ đi lau khô phần tôm này và băm nhuyễn. Phần hành lá thì Hana sử dụng 10g. Mình sẽ đi cắt nhỏ.
Và mình cũng cắt nhỏ 50 g cà rốt. Nấm đông cô sau khi ngâm mềm thì mình sẽ rửa cho thật là sạch và vắt cho thật là ráo nước. Sau đó cũng đem đi cắt nhỏ. Sau khi chuẩn bị hết các nguyên liệu và cho vào một cái tô lớn, thì mình sẽ cho thêm vào 200 g thịt heo xay, nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm ga, 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường cát, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay, 1 muỗng cà phê dầu me và 1/2 muỗng canh bột khoai tây. Mình sẽ dùng đũa trộn đều lên. Khi trộn nhân để làm bánh, Hana thường sử dụng đũa để trộn, vì khi mình trộn bằng đũa thì phần nhân này dẻo mịn và khô ráo. Để phần nhân được đậm đà hơn thì mình sẽ bọc kín lại và để khoảng 15 phút cho thấm đều gia vị thì mình mới bắt đầu đi đóng bánh. Sau 15 phút thì mình bắt đầu đi tạo hình bánh. Hana sử dụng khuôn bánh trung thu 50 g. Trước khi đóng bánh, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ quét dầu kỹ ở hai bên thành khuôn và nhất là mặt khuôn. Vì nếu mặt khuôn mình quét không kỹ, một chút mình đóng bánh thì phần mặt bánh sẽ dính vào khuôn. Lúc mình gỡ bánh ra sẽ bị bể, không được đẹp. Để tạo hình bánh thì Hana lấy ra một ít bột khoảng 40 g. Sau đó mình tạo hình thành một cái chén nhỏ. Phần nhân cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cho vào khoảng 1 muỗng cà phê đầy. Sau đó dùng muỗng tán đều phần nhân ém chặt lại. Phần bột cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có do tròn mà mình dùng tay bóp chặt cho phần nhân và phần bột ép sát vào nhau. Sau đó mình sẽ cho phần bột này vào khuôn bánh, ấn nhẹ nhàng và từ từ đẩy phần bánh ra ngoài. Trong lúc đóng bánh, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ quét dầu chống dính cho khuôn. Mình cứ tiếp tục lặp lại như vậy cho tới khi hết phần nguyên liệu còn lại. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình trộn bột kỹ giống như của Hana thì phần bánh này sau khi đóng rất là đẹp, không bị biến dạng. Trong khi làm bánh thì mình nhớ chuẩn bị sẵn một nồi nước sôi. Sau khi nước sôi cho sửng bánh lên hấp khoảng 15 phút là bánh chín. Khi bánh chín thì mình sẽ quát một lớp mỏng dầu ăn lên mặt bánh để tránh bị khô mặt. Phần bánh này mình ăn ngon nhất là lúc vẫn còn nóng ấm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình chưa ăn liền thì mình nhớ đậy nắp lại, giữ nguyên bánh ở trên sửng. Phần bánh ăn không hết, cô bác, anh chị và các bạn có thể bỏ vào tủ đông. Khi nào ăn mình lấy ra rã đông và hấp lại là ngon bình thường. Phần bánh sau khi hấp xong vẫn giữ được nét ban đầu. Phần vỏ bánh thì dai dai mềm mềm. Phần nhân thì đậm đà hương vị. Phần nhân khi làm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ nêm cho đậm đà một xíu thì mình có thể ăn liền.
mà không cần phải chấm thêm nước chấm. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Hana mến chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình.